chỉ hơn 60 m² nhưng sở hữu một vị trí cực kỳ đắc địa ngay trung tâm ngã tư Chiêu Liêu. Đây là lô đất mà anh chị vừa có thể ở vừa có thể đầu tư sinh lời trong tương lai. Và lô đất này có diện tích 65 m², ngang 4,5 m, vuông vức, tọa lạc trên đường Trần Thị Dương, nằm cạnh ngã tư Chiêu Liêu, một trong những khu vực đông dân cư và phát triển bậc nhất hiện nay. Từ đây chỉ mất vài phút anh chị kết nối ra trục chính Lê Hồng Phong, thuận tiện di chuyển về trung tâm Dĩ An, Thủ Đức cũng như các khu công nghiệp lân cận. Và lô đất này mình đã có sẵn nhà cấp 4 phía sau, khách mua có thể ở ngay hoặc cho thuê tạo dòng tiền trong lúc chờ xây dựng nhà mới. Phía trước còn có chừa khoảng sân rất rộng đủ để đậu ô tô, kinh doanh nhỏ hoặc tạo không gian thoáng mát cho gia đình. Với mặt tiền ngang 4,5 m đẹp, đất vuông vức, khu dân cư hiện hữu, đây là sản phẩm phù hợp tất cả nhu cầu an cư lẫn đầu tư lâu dài.